Khi bạn đi phỏng vấn xin việc, người phỏng vấn không nghe vấn đề của bạn. The only thing I ask from you is ganas, Điều mà tôi desire. bắt đầu từ các em đó là ước muốn, ước vọng. He said, today is Monday, Hôm nay là thứ hai, today is quiz day, hôm nay là ngày kiểm tra, Friday, payday, ngày thứ sáu là ngày trả lương the weekly test. và sẽ là có bài kiểm tra cuối tuần. You have your test, you have your test now, take it, 20 minutes. Bây giờ các em đã có bài test rồi, làm đi trong vòng 20 phút. If you have any questions, if you finish early, Nếu mà làm xong sớm, there's more work on the board. có thêm bài trên bảng kia. Any questions? Có hỏi gì không? Good. Tốt. Start. Nào, bắt đầu. So, look at your notes. Bây giờ các bạn hãy nhìn vào những ghi chép của mình. If we were doing, I show you the video clip to show you a successful teacher. Tôi muốn chia sẻ cái video này với các bạn để chỉ ra một người giáo viên thành công. And to show you, I think, how important it would be, or the contribution of qualitative research. Điều này để thể hiện rằng cái vấn đề quan trọng, vai trò quan trọng của nghiên cứu định tính như thế nào. This teacher, his students won many awards. Học sinh của thầy giáo này muốn có rất nhiều những phần thưởng. First time in the history of that school. Đầu tiên trong lịch sử của trường này, tất cả những học sinh của thầy đạt được rất nhiều các loại giải thưởng. Because he could motivate his students. Bởi vì thầy có thể thúc đẩy động cơ học tập của các em. So I started by saying we could do quantitative research with a survey of teachers. Như vậy là tôi đã bắt đầu bằng chia sẻ với các bạn là chúng ta có thể tìm hiểu cái thái độ và cái hành vi của người giáo viên này bằng những cái phiếu điều tra. But you get something very different from being in his classroom. Nhưng các bạn sẽ lấy được những cái dữ liệu vô cùng khác biệt khi các bạn ngồi trong lớp học của thầy. So from your observation, và vậy là từ những cái quan sát của các bạn, what were some of the attitudes and behaviors of the teacher that you think might be important? Vậy là từ những cái phần ghi chép của các bạn hãy cho biết là những cái điểm gì đặc biệt về thái độ và những cái phương pháp của thầy giáo này mà các bạn cho rằng rất quan trọng trong vấn đề kỳ vọng đối với học sinh. Take 1 minute to talk to the people at your table. Các bạn hãy dành 1 phút để trao đổi với những người ngồi bên cạnh mình về những điều mà các bạn vừa ghi chép được về thái độ và về phương pháp của người giáo viên này đối với việc học tập của học sinh. Remember, the purpose of qualitative research is to generate hypotheses, not to test hypotheses, so we don't draw conclusions from this. Như vậy các bạn hãy ghi nhớ rằng vai trò nghiên cứu định tính là không phải để tìm ra, không phải là để kiểm tra giả thiết mà là tạo ra giả thiết. Do vậy đừng vội rút ra những kết luận. Okay, 1 minute. Talk to your. 1 phút bắt đầu ạ. Bây giờ chúng ta sẽ trao đổi với người ngồi bên cạnh về những điều mà chúng ta vừa ghi chép được từ những video clip của mình, từ những quan sát của mình đối với cái lớp học của sau. Oh.
Okay. Okay. Hanoi. Hà Nội ạ. Begin with Hanoi. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu với Hà Nội ạ. If you can give us, if you answer, give just one teaching behavior or teaching practice or an attitude that communicates his expectations. Các bạn chỉ nêu một vấn đề các bạn nhìn thấy về thái độ hoặc là về phương pháp của người giáo viên này mà ông ấy dùng để trao đổi cái kỳ vọng của ông ấy đối với học sinh của ông ấy. Xin mời Hà Nội phát biểu ạ. Một vấn đề mà các bạn rút ra từ quan sát của mình ạ. Hà Nội ạ. Hà Nội nghe rõ không ạ? Có, không có. Có gì chia sẻ ạ? Vâng, từ quan sát này các bạn thấy thái độ hay là cái phương pháp gì của thầy giáo này mà các bạn thấy các bạn một vấn đề ạ? They have somebody here. Xin chào. Xin chào. Oh, I should have known. That's good to me. Okay. Yeah. Tôi thấy là qua cái video thì thầy giáo có làm mấy cái việc thế này. Là đầu tiên là ép buộc. Xin lỗi, đầu tiên là không thất vọng trước, tức là thái độ rất bình tĩnh và không thất vọng trước cái gọi là một cái đám học sinh nó như vậy. Ông thầy không cáu giận, nhô nhang nhưng ông thầy không cáu giận. Bước thứ hai là ông phải đưa ra cái chuyện là thuyết chặt cái môn, tức là ép buộc cái làm cái bài quiz là muốn hay không muốn là phải làm bài quiz. Thứ ba là bắt đầu mới khuyến khích một cái lời quan trọng nhất là ai cũng có thể học toán được. Và cái thứ tư thì ông cũng giỏi một cái chỗ rằng là ông nói về chuyện sau này khi ta phỏng vấn về công việc thì người ta không bao giờ có cơ hội để trình bày là khó hay không khó, anh có làm được. Vậy nên là cái đó là rất là giỏi. Oh, what a good student! You surprised me. Okay, very good. He talked about quite a few things. Anh nói được một số vấn đề khá là rõ về. Some of them were ones you mentioned at the beginning of the morning. Một số điểm mà các bạn đã nói đề cập trước đây. We talked about. Remember, somebody said support. Một số người nói về cái gì ạ? Hỗ trợ. Friendly atmosphere. Someone over here. Yeah, this guy right here. Anh này và anh này là Hà Nội ạ. Cái bạn đấy ạ, một cạnh một áo đỏ là nói về vấn đề là môi trường lớp học thân thiện ạ. Ông đã tạo ra được cái môi trường lớp học thân thiện. But remember, I said there should also be pressure. Nhưng mà các bạn nhớ là tôi nói về vấn đề áp lực. Ông ấy tạo ra một sự cân bằng giữa áp lực và cái môi trường thân thiện cho sinh viên của anh. So he expressed caring or communicate caring. Và vậy là đầu tiên ấy thì ông ấy chia sẻ với sinh viên cái sự quan tâm của ông ấy. But business like. Nhưng mà theo kiểu công việc. Right. In the first class, everything disorganized. Ở cái lớp học đầu tiên tất cả mọi thứ đều không có trật tự. Second class. Lớp học thứ hai mọi người ngồi everything well organized. Okay. Somebody earlier mentioned, I think, making it practical. Và có một số bạn nào đó nói về cái ý tưởng là làm sao được cái bài học đấy nó thực tế và nó có liên hệ với thực tiễn. So he made very clear. Một bạn ở lớp ở Thành phố Hồ Chí Minh này đã chia sẻ rất là rõ ràng là cái bài học phải rất là cụ thể. So he made very clear why it's important. Chính vì vậy ở trong cái video này người giáo viên đã nói rất rõ vì sao vấn đề học toán này là quan trọng. What other things did you guys see? Ngoài ra các bạn còn nhìn thấy điều gì ạ? Ở Thành phố Hồ Chí Minh ạ, các bạn nhìn thấy điều gì nữa? Min gave about 6, so he used up Hanoi. Anh Minh đã đưa ra 6 điều, vậy là anh ấy dùng hết phần quota của Hà Nội rồi, bây giờ đến Thành phố Hồ Chí Minh. Ho Chi Minh. Yeah. Xin mời anh. Cái đoàn tôi nghĩ là dạy giá trị cho học sinh của họ. Vấn đề không phải là toán, không phải là dễ hay khó, mà vấn đề là anh có khát vọng hay không. Yeah, very good.
What else? Discipline and demanding. He He is disciplined and demanding. Rất là có Disciplined tổ chức kỷ and luật demanding. và rất là đòi hỏi và có đòi hỏi cái sự tổ chức kỷ luật của học sinh của mình. But often, if we use the word demanding, it have bad meaning, Nhưng mà thông thường khi nói yêu cầu thì nó có cái nghĩa xấu, like pressure. giống như là It have áp bad lực. meaning. But Nhưng he give positive pressure. mà trong trường hợp này ông giáo đã đưa ra những cái áp lực rất là tích cực cho học sinh. He set the standard very high. Ông ấy đưa ra những cái tiêu chuẩn rất là cao. Yeah, I think this teacher he's cool, as he know who his student is, Và giáo viên này rất là thân thiện, rất là and bình he tĩnh know the situation of the student, and he know how to adapt to the class. và And rất là mental hiểu health học sinh của is mình. important. Okay, very good point. Good point. Yeah, I will show you one more scene. Rất là điểm tốt. Và bây giờ chúng ta sẽ xem thêm một cảnh nữa nhé. By the way, this is a movie Và tiện tôi muốn chia sẻ các bạn đây là bộ phim which is a true story. dựa trên một câu chuyện có thật. True story. Câu chuyện có thật. That school Cái trường học full này, of drugs, đây những kẻ dùng gangs, mafia, the students all failing. tất cả các học sinh đều học hành rất là tồi tệ, trượt lên trượt xuống. And he gets the students to pass the highest level of mathematics, calculus, Và anh in đã high giúp, school. và cái thầy giáo này đã giúp học sinh đạt được điểm cao nhất trong môn đại số ở trường phổ thông, trường cấp 3. But this gentleman, he mentioned he can understand the students. Và như cái anh bạn trẻ này nói rằng I think người thầy giáo này hiểu học sinh của mình. I think last time I taught you the Thai word, khao chai. Khao trải, giống như Khao là trước tôi nói trải. với các bạn về cái từ khao trải, từ đi qua trái tim. Enter the heart. In that second scene, Trong cái cảnh thứ hai, you saw in the back of the room các bạn đã nhìn thấy phía đằng sau cuối lớp one of the students with a hat on. có một cái học sinh có một cái mũ cao. He was a gang leader. Đó là một cái And phong đảng, trưởng phong đảng của đó. but the teacher Nhưng giáo viên này can even begin to motivate him. thậm chí còn có thể làm cho nó I'm going to show I'm going to show you a làm scene cho cái cậu bé đấy cảm thấy có động cơ học tập. Tôi sẽ chỉ cho các bạn thấy cái video clip này. because he mentioned the teacher can understand his student. So watch this. Bởi vì học viên này chỉ ra rằng là ông giáo này hiểu học sinh của mình. Và bây giờ các bạn sẽ xem cảnh tiếp theo. The student comes to see him in the outside of class. Ở cảnh này, người học sinh đi gặp ông đấy ở ngoài, And ngoài lớp học. the student has a problem. Và học sinh có một vấn đề. He said, he will say, I need another book. Học sinh này nói là em cần có một quyển sách khác. The teacher said, why do you need another book? Tại sao em lại cần một quyển sách khác? You have a book already. Em có sách rồi mà. He said, I can't let any of my friends see me with a book. Em không thể để cho các bạn của em nhìn thấy em mang sách được. Or he lose face with Không thì em his sẽ mất hết cái uy tín với bọn nó mất. with his gang. Với cái băng đảng người trưởng. So this is understand. So watch. Và đây là điều nói về sự thấu hiểu. Các bạn hãy xem. I want to talk to you about class. I'm going to do better, but I have a little problem. Em sẽ học tốt hơn thế nhưng mà em có một vấn đề nhỏ. Can't let my friends see me with a book. Không thể để bọn nó nhìn thấy em mang sách đến trường. I'm going to give you 3 books. Tôi sẽ đưa em 3 quyển sách. Home, Ở nhà, class. ở trường.
He said, and the kid says, this one's not new. Cái này không có mới. Rồi. He said, okay, I give you 3 books. Rồi tôi đưa cho em 3 cuốn sách. Now what are you going to do for me? Nào bây giờ em làm gì cho tôi đây? Expectation. And the kid says, production. I'm going to do my work. Em sẽ ra sản phẩm. Em sẽ có sản phẩm đây. Okay. A couple of other things that you saw. Có đôi điều mà các bạn nhìn thấy. What else did you see? His attitude or behaviors? Các bạn nhìn thấy Two thái độ more. hay là các bạn nhìn thấy hành vi, có điều gì các bạn còn nhìn thấy nữa? Từ này rất là tự tin. Very confident. He's very confident. Confident in himself, okay. Caring và rất là quan tâm đến học sinh. Caring, yes. Rất là tự tin và rất là quan tâm. Caring, but not just friendly. Nhưng mà quan tâm nhưng mà không phải là You know, always business. Luôn luôn theo kiểu là công việc. Okay. Anyway, this is not our class today. I just want you to see the real teacher in the classroom. Thực ra thì đây không phải là cái bài học của chúng ta ngày hôm nay. Tôi chỉ muốn chỉ ra cho các bạn một ví dụ về một cái lớp học như vậy. And help you to see that if we were doing research about teacher and expectations, very hard to capture this in a survey. Và để cho các bạn thấy rõ một điều rằng nếu như các bạn thực hiện một nghiên cứu về kỳ vọng của giáo viên đối với học tập của sinh viên thì rất là khó để lấy được những cái dữ liệu như thế này qua những survey điều tra của mình, qua những survey điều tra thông thường. So by doing the observation in the classroom first, chính vì thế cái việc quan sát lớp học như thế này, it gives us an idea what to ask in the survey. Đã đưa ra cho chúng ta những cái điều kiện để chúng ta có thể hỏi những câu hỏi như thế nào trong những kiểu điều tra của chúng ta. So, mixed methods research focuses on collecting, analyzing, and mixing quantitative and qualitative data in a single study or series of studies. Như vậy, như là một cái phương pháp hỗn hợp này nó tập trung vào việc thu thập dữ liệu, đánh giá dữ liệu và dựa trên cái cơ sở của cả hai phương pháp định tính và định lượng áp dụng trong một nghiên cứu hoặc một loạt các nghiên cứu. And that by putting them together, you can have a stronger study than either a qualitative or quantitative study by itself. Như vậy khi sử dụng cái phương pháp hỗn hợp này, các bạn đã có được một cái thiết kế rất là mạnh để các bạn có thể tổng hợp được những vấn đề, những cái điểm mạnh của cả định tính và cả định lượng trong nghiên cứu của mình. So 6 characteristics of mixed method studies. Ở đây tôi nêu ra 6 đặc điểm chính của phương pháp hỗn hợp. The first I just mentioned. Cái điều đầu tiên thì tôi đã nói. Moving on, that mixed method studies can provide more evidence and more convincing arguments from different perspectives. Như vậy, với phương pháp hỗn hợp này đã cung cấp cho chúng ta thêm các bằng chứng và thêm cả những cái kết luận, những cái tranh cãi mà rất là có tính thuyết phục từ các quan điểm khác nhau. That it involves collecting both quantitative and qualitative data. Và nó bao gồm việc thu thập dữ liệu cả định tính và cả định lượng. And that we integrate the two types of data together. Và hai loại dữ liệu định tính và định lượng này được tổng hợp với nhau, được phân tích cùng với nhau. A mixed methods design can collect the qualitative and quantitative data at the same time in a sequence or both. Trong phương pháp hỗn hợp thì data, các dữ liệu nghiên cứu được thu thập có thể cùng một thời gian, cùng một thời điểm hoặc ở các thời điểm khác nhau.
And the study may give more emphasis to the quantitative or the qualitative data depending upon the researcher's Vậy goals. phụ thuộc vào mục tiêu nghiên cứu thì trong cái phương pháp hỗn hợp này chúng ta có thể sử dụng nhiều hơn nghiêng về định tính hoặc là nghiêng về định lượng. Now, the strength of the mixed method research is that the words and pictures can add meaning to numbers. Một cái điểm mạnh của phương pháp hỗn hợp này là chúng ta có những từ ngữ và những hình ảnh để miêu tả để tạo thêm những cái ý nghĩa trong con số. Numbers can add precision to specific cases and stories and pictures. Và ngược lại, những con số đấy có thể thêm vào những cái, tức là làm cho nó chính xác hơn những câu chuyện và những cái hình ảnh. Can generate, test and explain theory. Và trong trường hợp này thì nó có thể tạo ra những lý thuyết mới, hoặc có thể kiểm chứng những lý thuyết mới, hoặc có thể hoặc là giải thích, diễn giải lý thuyết. And that the strengths of one method compensate for their weaknesses. Và những điểm mạnh của cái phương pháp này bổ sung những điểm mạnh của phương pháp kia, kết hợp với nhau. And at the end, you have a more complete picture whether to inform theory or practice. Và cuối cùng thì nó tạo ra một bức tranh hoàn thảo, toàn diện để nói về lý thuyết hoặc là đưa ra một cái chính sách cụ thể nào đó. If you read that list of strengths, khi các bạn đọc những cái đặc điểm của những cái điểm mạnh của phương pháp hỗn hợp này, you might ask, why doesn't everybody simply do mixed methods research? Và các bạn sẽ hỏi tại sao mọi người lại không, tất cả mọi người không đi làm phương pháp hỗn hợp? And there are some reasons. Bởi vì có một số lý do như sau. If you are an individual researcher doing the study, với tư cách là một người nghiên cứu độc lập, for example, a master's thesis or a doctoral dissertation, ví dụ như là một bài luận văn thạc sĩ hay là tiến sĩ, or just a faculty researcher, hoặc là một vấn đề, một bài nghiên cứu của một giảng viên nào đó, it may be difficult for one person to have both sets of skills. rất là khó để trong một người nghiên cứu có cả hai kỹ năng định lượng. So you may be qualitative researcher. Có thể bạn là người nghiên cứu định tính. You can see that collecting quantitative data would be useful. Và có thể thấy là cái việc thu thập dữ liệu định lượng rất là ích lợi. But you're not confident about your ability to analyze the quantitative Có thể data. bạn không thoải mái tự tin lắm khi mà bạn đánh giá xử lý các dữ liệu. Or the other way around. Hoặc ngược lại. It can also be difficult for one person to carry out both sets of tasks from a logistical point of view. Và tương tự theo cái sắp xếp và theo cái trình tự của một nghiên cứu thì rất là khó để cho một nhà nghiên cứu có thể thực hiện tất cả những cái công đoạn của các phương pháp hỗn hợp này. It's more expensive. Và tất nhiên nó đắt tiền hơn. In turn, it may be more real cost as well as your time. Mất nhiều thời gian hơn. To instead of simply doing a qualitative or quantitative study to do both. Thay vì chỉ làm một phương pháp thì với cái phương pháp hỗn hợp này nó sẽ tốn rất nhiều thời gian hơn và tốn cả nhiều công sức tiền bạc hơn. So in many cases, if you're going to do mixed methods research, you'll want to do it as part of a team. Chính vì vậy, trong phần lớn các nghiên cứu phương pháp theo phương pháp hỗn hợp thì chúng ta thường làm một nhóm các nhà nghiên cứu. There are two general categories or classifications of mixed methods designs. Có thông thường thì có hai loại phổ biến, hai loại phương pháp nghiên cứu hỗn hợp phổ biến như sau. We call concurrent designs. Những thiết kế đồng thời. In concurrent designs, you're collecting the qualitative and quantitative data during the same general period of time. Trong những thiết kế đồng thời này thì chúng ta sẽ cùng thu thập dữ liệu trong một khoảng thời gian cùng nhau. And we may for example, we may have parallel questions that are being asked quantitatively and qualitatively. Và chúng ta có thể sử dụng song song các câu hỏi cho phần định tính cũng như là phần định lượng trong quá trình thu thập dữ liệu. So we may be doing a survey. Có thể chúng ta sử dụng một cái phiếu khảo sát điều tra. But then we pick a sample from the survey participants to go and interview.
Và có thể các bạn sẽ tìm ra trong cái số phiếu khảo sát điều tra đấy, các bạn sẽ tạo ra một nhóm nhỏ hơn để thực hiện nghiên cứu định tính. And this is very useful to check the reliability and validity of your quantitative information. Và đây là một phương pháp rất là ích lợi để kiểm tra cái sự tin cậy, độ tin cậy của cái dữ liệu định lượng mà các bạn thu thập được. Sequential design. Những thiết kế liên tục, tiếp tục hay là thông qua tuần tự, những thiết kế tuần tự. In a sequential design, either the qualitative comes first and then the quantitative, or the quantitative and then followed by qualitative. Trong trường hợp những cái thiết kế tuần tự này thì bạn có thể thực hiện nghiên cứu định lượng trước, sau đó đến định tính, hoặc ngược lại. I show you some examples. Đây là một số, tôi sẽ chỉ cho bạn một số những cái ví dụ. Ví dụ thứ nhất là ví dụ kiểm tra chéo. So here is an example of a concurrent design. Thiết kế đồng thời. So you can see the quantitative and qualitative data collected at the same time. Và bạn thấy là cái vấn đề thu thập dữ liệu và đánh giá dữ liệu cùng xuất hiện đồng thời với nhau. And you're comparing the results of the two. Và kết quả được kiểm tra cũng cùng một thời điểm với nhau. To get a more complete understanding. Và cuối cùng là đưa ra một cái kết luận. And then result in your final từ model. hai cái phương pháp này. So here's an example. Đây là một ví dụ về phương pháp đồng thời này. Ví dụ như là phương pháp này thì có cái phiếu điều tra học sinh và giáo viên ở trong 100 lớp học về cái kỳ vọng của giáo viên đối với động cơ học tập của học sinh. Và trong cái thời gian khảo sát thì người ta cũng sử dụng những cái phương pháp phỏng vấn sâu đối với 10 giáo viên và 5 học sinh trong mỗi một lớp học này. Sau đó kết quả của hai phần điều tra khảo sát và kết quả interview sẽ được đánh giá cùng đồng thời để đưa đến một cái bức tranh cuối cùng toàn diện về kỳ vọng của học sinh lên cái việc học tập của kỳ vọng của giáo viên lên việc học tập của học sinh. Another type is in an experimental design. Phần trong cái ví dụ này thì thiết kế đây là thiết kế thực nghiệm đồng thời. Trong cái thiết kế thực nghiệm đồng thời này thì các bạn thấy là chúng ta sử dụng những cái dữ liệu định lượng trước. So here you may have a pre-test, collect your data, your pre-test data. Và như vậy là các bạn sẽ thu thập dữ liệu và sau đó các bạn sẽ đánh giá dữ liệu và đưa ra kết quả định lượng trước. You have an intervention. Sau đó các bạn đưa ra những cái biện pháp can thiệp. And then, during the intervention, you actually go and observe. Và trong quá trình đưa ra những biện pháp can thiệp này thì các bạn sẽ thực hiện các phương pháp quan sát sử dụng trong phương pháp định tính. Or conduct interviews. Hoặc là phỏng vấn. Depending upon what is suitable. Phụ thuộc vào cái mục tiêu nghiên cứu của các bạn. If you were doing medical research, I know we have some people from the medical and pharmacy. Biết là trong số chúng ta có một số người từ trong chuyên ngành y học thì các bạn cũng có thể. So if your intervention was some kind of health procedure that people were using. Trong cái đây thì cái chương trình intervention là cái phương pháp can thiệp này nó có thể khảo sát về cái kết quả thực hiện của một cái quá trình nào đó. You actually go and collect some observation or interview data with the people who are actually doing the procedure. Như vậy là với một cái trình tự, ví dụ trình tự y khoa nào đó thì bạn có thể phỏng vấn hoặc trực tiếp quan sát những người đó. And you may find that the people who are all doing the procedure quite differently. Và có thể bạn sẽ tìm ra là mọi người thực hiện những cái phương pháp hoàn toàn khác nhau. So anyway, this collecting the data here will help inform your understanding. Và cái việc nghiên cứu và việc thu thập những dữ liệu định tính này giúp cho bạn hiểu được kết quả của những kiểm tra cuối cùng về mặt định lượng. So when you compare your pre-test and post-test, this might help you to understand why you get the results that you get. Và như vậy thì sau khi so sánh cái kết quả ban đầu và kết quả sau
thì các bạn sẽ dùng cái dữ liệu định tính để giải thích vì sao bạn có những kết quả nghiên cứu như vậy. Because in quantitative research, you often get a result and you don't understand why you got the result. Bởi vì trong nghiên cứu định lượng đôi khi các bạn có kết quả nhưng không thể trả lời được câu hỏi vì sao bạn có kết quả như vậy. Question. Another question. In both types of research, you need to sample. Trong cả hai loại này thì các bạn đều có những cái mẫu. How would you perform your sampling process? Because Làm thế nào để bạn chọn được cái mẫu nghiên cứu của back bạn? to the previous slide, current Trong cái when you connect your data independently, then your sample can be biased or can be different, and your conclusion can be. Câu hỏi của bạn là khi ở trong những cái trường hợp mà bạn sử dụng hai phương pháp đồng thời định tính và định lượng và thu thập dữ liệu với cái loại hai mẫu nghiên cứu khác nhau thì cái kết quả của bạn có thể là bị thiên vị hoặc là không chính xác. Well, here in this type of design, you may actually pick a random sample from within. So you've got overall you've got a sample. Trong trường hợp này bạn có một cái mẫu lớn, sau đó bạn chọn một cái mẫu ngẫu nhiên trong cái mẫu lớn đấy. So you may pick a random sample of the 50 classes to go in to do Ví dụ your bạn có thể chọn ngẫu observation. nhiên 15 lớp học trong số 100 lớp học đấy để làm cái nghiên cứu định lượng. But remember, the purpose here. Nhưng nhớ cho rằng cái mục đích này, The purpose here, it's qualitative, not quantitative. It's you're just trying to get insights about what is happening. cái mục tiêu ở đây là bạn chỉ hiểu được, tìm ra được những cái động cơ cũng như là những cái khái niệm quan điểm của mọi người trong The cái sample here is going to be too small to draw any conclusions by itself. Chính vì vậy đối với nghiên cứu định tính thì với cái lượng mẫu nhỏ như thế bạn sẽ không thể nào mà có kết quả chung cho toàn bộ mẫu lớn được. Nó chỉ để hiểu cho cái kết quả của cái mẫu lớn thôi mà thôi. But there's a variety of different ways of handling that. I think he asking about how to choose the sample, right? It might be a different topic. I mean, sampling may affect your Yeah. Sampling here. Right. If it's a part of it's like you have a big Study. a sample. Có một cái mẫu lớn. And then you do the font. Nếu như bạn chọn một cái mẫu nhỏ để làm cái phần định